Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suchedo Ye Ela Hadi San Miao San Puto Se. Namo Saranto Suchedo Ye San Puto Se. Namo Taknaka Toya Daya La De Tami Tambo Dakwa. The unsurpassed, who found the subtle and wonderful Dharma, in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one true and actual being. Wu Shan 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 Wei Niao Fa Bai Jin Wan Jin An Zhao Yi Wo Jin Jian Wen De Shou Xu Yan Jin Ru Lai Zhen Xu Yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenpa, Venerable Shamini, all good no advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, Sư Phụ Sang Rần, Ngơ Quê Shamini, Uê Sang Chư Sư, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiên Hóa, kính thưa cô, kính thưa quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Okay, continuing with the Amitabha Sutra. Today we are this is the 29th day of January 2012 in California. We are on slide 482. Shariputra, in northern world, blazing shoulders Buddha, most victorious sound Buddha, heart to injure Buddha, sunbirth Buddha, net brightness Buddha. All Buddhas such as these, numberless as Ganges sands, each in his own country, brings forth a vast and long tongue that covers the 3,000 great thousand worlds and proclaims the sincere and true words. All you living beings should believe in this sutra, which all the Buddhas praise as inconceivable merit and virtue, and which they are protective and mindful. Surely Phổ, Bệ Pháp Sư Chê Dầu, Yên Chiên Phổ, Chơi Sân Yên Phổ, Nán Chuyển Phổ, Rư Sân Phổ, Quảng Miễn Phổ, Rú Sư Động Hồng, Ở Sa Su Chu Phổ, Gơ Yu Chỉ Wo, Chu Hoàng Tráng Sở Xiang, Biên Phu San Thiên, Đa Thiên Sư Chê, Số Trần Sử Ye, Rú Đậm Trung Sân, Tăng xin sư trân gian bất khả tư nghị công德ý chế chư Phổ sổ khu niệm kinh. Này xá lợi Phật, ở thế giới phương Bắc có Phật Nhiễm Kiên, Phật Tội Thắng Âm, Phật Nan Trợ, Phật Nhật Sanh, Phật Võng Minh. Giống như vậy hằng hà sa số chư Phật, mỗi vị đều ở cõi nước của mình, hiện ra tướng lợi rộng dài, trùng khắp cả tam thiên đại thiên thế giới. Nói lời thành thật như vậy, chúng sanh các ngươi phải tin vào công đức khen ngợi không thể nghĩ bàn và kinh được tất cả chư Phật hộ niệm này. We are on slide 485, talking about the Buddhas of the 6 directions, symbolizing all the 10 directions, certifying and praising the fact that Shakyamuni Buddha speaks of this sutra. Chúng ta đang bàn về cái phần của kinh A Di Đà mà chư Phật lục phương tại tượng trưng cho chư Phật mười phương đều tán thán cái sự kiện mà Đức Phật Thích Ca Mâu Ni giảng cái kinh Phật thuyết A Di Đà này. Cái kinh có cái công năng bất khả tư nghị. Ta nói nêu ra những danh hồng danh những cái vị Phật mà chứng nhận cái sự bất khả tư nghị của cái kinh này. So the sutra goes on to list out the names of the Buddhas who represent the northern, right here, the northern direction, that who all are praising
this sutra. First is blazing shoulders Buddha. Thứ nhất là Phật Diệm Kiên. He uses this particular Buddha uses two wisdom, mundane wisdom and true wisdom, to shoulder the Buddha's, the living beings' burden. Đức Phật này dùng cái tục trí với là cái chân trí để mà cõng gác trên những chúng sanh trên vai của ngài. This is a similarly what discussed before. We talked about these concepts before in a different direction. Cái này là phần này là bàn trước rồi. And next is victorious, most victorious sound Buddha. Tiếp theo là Phật tối thắng âm. His sound cannot be defeated. Cái âm thanh của ngài không thua ai hết. Actually, his sound is so beautiful and wonderful, and it is far superior to any other sound. Thì ra cái âm thanh của ngài đó rất là đẹp và rất là tuyệt diệu và thắng hơn hết tất cả những âm thanh khác. It is in particular replete with inconceivable power and use. Đặc biệt là cái âm thanh của ngài, của vị Phật này, nó có đầy đủ với cái công năng, công lực bất khả tư nghị, giống như cái công dụng bất khả tư nghị. And this Buddha here sound is cannot be surpassed by the sound of living beings from the other 9 realms. Cái âm thanh của ngài là tuyệt vời hơn âm thanh của tất cả những cái chúng sanh khác, của chín cõi khác. The sound here refers to the mouth karma. Cái âm thanh đó là nó chỉ về cái khẩu nghiệp. And the sound here is perfect. Cái âm thanh nó vẹn toàn. And once this Buddha uses the sound with one sound, every single living being understands the same sound according to their own language, to their own level. Một cái âm thanh thôi, Đức Phật giảng kinh với một âm thanh thôi, tất cả chúng sanh đều có thể hiểu theo cái ngôn ngữ của họ mà hiểu được, và hiểu với cái trình độ họ có thể hiểu. And with this particular sound here, the objective is using his sound here is in order to cross over living beings and help them attain liberation. Thì ngài dùng cái âm thanh này để mà độ chúng sanh và giúp họ đắc được giải thoát. Okay. In particular, in our Sara world, we emphasize the Dharma propagation through the sound. That's why the sound is very important. Just like going to the TV station and singing a song, so we actually using the sound waves to convey the principles of Buddhism. 486, 486. Hard to injure Buddha, Phật nan trợ. This particular Buddha, you cannot obstruct and defame his teaching. Cái Phật này là cái giáo lý của ngài không thể nào bị phỉ báng được. I'd love to get to know him and learn how his teaching cannot be defamed. I like to learn some particular Dharma because tôi thắc mắc làm sao học cái pháp là làm sao mà cái pháp của ngài không bị phỉ báng, không bị nó xấu được. Because it turns out that if you have a proper teaching,
then defamation is not far from. Sự thật á, nếu cái vị có chánh pháp á, thì cái sự bị phỉ báng, bị chế nhạo nó không có qua xa, nó rất gần. Yes. Well, in this world, everything gets defamed, no matter how good it is. Everything is defamed by somebody. Buddha Dharma is defamed, Christianity is defamed, Zionism, Judaism, everything is defamed. Good people are defamed. Everything is defamed. So it would be pretty amazing if they had some power that if somebody started to defame it, you just like couldn't do it. Ông nói cái xứ này không phải riêng Phật pháp, bất cứ cái gì tôn giáo khác hoặc là người tốt, người không tốt cũng đều bị người ta phỉ báng, người ta chê bai, nhạo báng hết. Thành ra ông nói nếu như có cái pháp nào, có cái nước gì đó mình bán mà người ta chỉ cần xoa lên một cái là không thể nào phỉ báng được. So it could be like a form of a potion that you can put it on yourself and you cannot be defamed. Defamation potion number 11. Number 5. What does it mean not to be defamed? What does it mean? Không bị nhạo, không bị phỉ báng thì là sao? What does it mean to you? Well, nobody can say anything against it. Nobody can make fun of it or twist it around. No matter how hard they try to defame it, it doesn't stick. Right. It's not that they will not defame it. It just doesn't stick. Right. Nobody believes it. Yeah. It's not, nobody believes it. It's not true. That's not the case either. Cái việc nghĩ ra cái kỹ chứ quan. Cái chuyện mà phỉ báng, nhạo báng này, tôi hỏi ý nghĩa nó là sao? Tôi nói là ý nghĩa này có nghĩa là mặc dầu có cố gắng hết sức đi nữa, không thể nào phỉ báng ta được. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là có người, ông này nói về người ta không tin à? Tôi nói không có đâu, người ta tin nhé. Có người sẽ tin. There's some who believe the slander, who believe the defamation. Why is it? Có người sẽ tin. Tại sao như vậy? Why is it? Apparently not about him, though. You can't be defamed. See, that's why you cannot take these things literally. Oh. There's no such thing as cannot be defamed. It's not like a potion. You can, you become invisible or something. Nó không phải giống như cái thuốc mà bị sức lên, cũng như nó thành vô hình, không ai thể nào thấy được, không thể nào phỉ báng được. Không có đâu. Phỉ báng có nghĩa là có người phỉ báng. I mean, definitely there will be defamation and slander. Chắc chắn sẽ phỉ báng, sẽ có chê bai. Okay. However, it means that whatever, and when there's slander, it's a defamation. Of course, some people believe it. Okay. Khi mà có sự phỉ báng, có sự chê bai thì đương nhiên sẽ có người tin. No two ways about it, right? Okay. Why do people believe it? Let's go talk about two aspects. There's some people believe it, some people will not believe it. Có những cái bị phỉ báng thì có người tin, có người không tin. Thì let's talk about the people who believe it. Cái người tin, tại sao người ta tin? Tại sao người không tin? Or some people who do not believe the slander. Why is that? All people that don't believe it will. For many reasons. Well, would be aware. There's plenty of reasons. For example, they believe you, they know you, they trust you. Yeah. And therefore, let's say you are the famous person, you are an established person, therefore your words carry weight. Okay? You are so and so, therefore when you talk about your area, then you are more credible. Even though you may be misguided, but you're credible. And therefore, my point I'm trying to make here is that, of course, it will be defamed. Okay? Okay? But the defamation ultimately bounces back to them. It doesn't stick with the Buddha Dharma. Because eventually, originally it may be defamed, but eventually it cannot be defamed in long haul. Am I making sense to you? Yeah. Nói cái gì nghe, không thể nào hiểu một cách mà mù quáng như vậy. Không có cái pháp nào mà không bị phỉ báng hết.
Đều cái ý nghĩa cái này là cái pháp này, mặc dù cái phỉ báng này nữa, thì trong tạm thời người ta có thể tin, và có nhiều cái lý do khác nhau lắm. Chẳng hạn như cái người mà phỉ báng đó có thể người ta lầm lẫn, hoặc có thể điên rồ, người ta có thể giận dỗi, ta nói những cái hành động mà điên rồ, thì vì người ta trong cái tư thế đó, người ta là một cái người nổi tiếng, người ta tin tưởng, thì trong cái lúc mù quáng người ta có những hành động như vậy, người ta vẫn tin được, thành sẽ bị phỉ báng. So you be defame. Okay. Nhưng điều trong lâu dài đó, cái phỉ báng nó không có tồn tại. Tại sự thật nó cái Phật pháp là sự thật, Phật pháp sự thật, cái sự thật nó không thể bị hư hỏng được. So if the Buddha Dharma is about the truth, then the truth cannot be defamed. It's only one truth. Sự thật nó có một cái nữa, không thể nào có hai. Làm sao mà có thể phỉ báng được sự thật? Right? Nên cứ để người ta phỉ báng, eventually người ta cứ phỉ báng, từ từ người ta sẽ thấy rằng cái sự thật là sự thật. So if you are truthful, then the defamation will not stick. And in turn, in fact, it's funny because I find it funny because I talked about slandering others yesterday, and someone said, I said, please stop stirring up problems because you'll be accused of slandering. Nhưng ngày hôm qua tôi nói là một người kia nói là cẩn thận, không nên nói đi nói này nói nọ, tại như vậy người ta sẽ tạo phiền não với người khác, tức là người ta nghĩ là mình phỉ báng, thành tạo cái nghiệp, có thể ra bị kiện tụng này nọ. You know, the reaction is that if I'm right, then it's not slandering. Cái khổ là cái phản ứng người ta nói là nếu như mà con nói đúng thì đâu phải là phỉ báng đâu. So both sides are right. Hai bên đều đúng ấy. Does it matter? Ultimately, the truth prevails. Trước sau cái sự thật nó có một sự thật, thì có một bên sai. Definitely, one side is wrong, and it's nothing to be concerned about in the short haul. Nếu thật sự mà đúng, có gì phải lo. Yeah, sometimes truth prevails too late to do any good to the injured party. So that's also a problem. And so what? So what? And so what? Okay. Is there late? Is there early? Why is there a late text? Because See, this is such a common response. People say, if it might be too late before the truth prevails. Có những ông đang nói nói là lỡ mà cái sự thật mà nó đúng sự thật, người ta biết sự thật cuối cùng nó trễ quá, tại sao? Khi người ta biết sự thật nó quá trễ thì sao? Thì tôi nói cái này là một cái phản ứng rất là thông thường. Yes. The truth comes out after somebody's dead, it doesn't help a lot, does it? After they're dead, then the truth comes out. Okay. Yeah, right. So it's a little late for the person. I guess you'd say in not too late for the universe itself, but for the person in their life, it's too late. Okay. Okay. So that's my point. That's it. That's all there is to it. But it's the nature of the work. It has to be late so that person can cultivate. Have you thought of that? No. So that the person has to endure the untruth. All right. Because if it's only the truth, there's nothing to endure. There's nothing to work. There's no work to be done. Have you thought about that? Yes. So you're saying that if you're being defamed, it doesn't matter because in the end, if you keep cultivating, it's not going to mean anything either way. You use defamation to cultivate. You don't avoid it. Okay. You see, the worldly people avoid being slandered. They're afraid to be slandered. They're afraid to be misunderstood. You cultivate,
What does it matter if people understand you, misunderstand you? You still cultivate, right? Right. So why, or whether they finally understand you or they finally absolve you of any wrongdoing or and prove you to be innocent, what difference does it make? You still cultivate, whether you prove it innocent or not, right? No matter what they say or do. The advantage of being slandered is that you can cultivate while being slandered. Cultivating while being slandered is much harder than cultivating while you're not being slandered. There's a clear advantage if you ask me. Think about that. Cái nghĩ chắc là ông nào nói nếu sự thật cũng tới nhiều khi thường thì tôi theo kinh nghiệm cũng thấy cái sự thật nó, người ta biết sự thật nó trễ quá. Tôi nói trễ thì trễ. Cái sự thật thường nó tới trễ. The truth of the matter is that the truth comes late. It usually comes late. Cái sự thật thực tế nó thường người ta biết sự thật thì nó hơi trễ rồi. Đó là cái đặc tính của cái tu hành. Tại cái tu hành là nếu như mà bị phỉ báng hay là không bị phỉ báng, mà mình đối với người tu hành nó chả khác gì hết. Tại vì cái lợi của phỉ báng là mình vẫn tu hành trong khi bị phỉ báng thì mới thực sự gọi là tu hành. Còn nếu như bị sợ phỉ báng hoặc là bị phỉ báng không dám tu hành nữa thì đâu gọi là tu hành nữa. cái đối với người tu hành, cái chuyện phỉ báng không phỉ báng, sự thật hay không sự thật, biết không biết, là hiểu lầm không hiểu lầm, nó chả nhầm cái phần tu như thế. Bất cứ hoàn cảnh nào người ta vẫn tu. Chỉ cái người thế gian mới sợ này sợ nọ thôi. Ok. Thế bởi vậy có người mới giơ tay nói nếu như vậy thì mình vẫn an nhiên tự tại, cái chuyện gì nó xảy ra mình vẫn tu như thế. So no matter what happens, you go, right? All right. So his teaching here cannot be defamed because for two reasons. Bởi vì cái vị Phật này, cái giáo lý của ngài không thể nào bị phỉ báng được. Tại vì thứ nhất là because he has a lot of followers who truly believe it. Thứ nhất là tại vì rất có nhiều người tin tưởng vị Phật này. He has strong affinities with a lot of people. Therefore, even when people defame him, his disciples do not believe him. Thành ra cái vị Phật này có rất nhiều đệ tử. Thành ra mặc dù ngài bị phỉ báng nữa, đệ tử là hoàn toàn không tin những cái lời phỉ báng. And number two, and there are some people who do not have affinity with him. Và có những cái người mà không có cái duyên với ngài thì họ tin những cái lời phỉ báng. They believe those slanders, those defamations, those libels, those bad labels. And it doesn't matter because in the long haul, eventually these people will understand that it's not true. Đối với những cái người, cái nhiều nhóm cái gì họ tin những cái lời gièm pha phỉ báng đó thì không sao hết. Cuối cùng cái sự thật là cái giáo lý của vị Phật này là đúng, thì trước sau họ sẽ biết là cái đó là những lời phỉ báng không phải là chân thật. So he's certified to the ultimate durable principle. Bởi vậy cái vị Phật này đã chứng đắc tới cái giáo lý mà kiên cố mà gốc rau. Okay. And his truthfulness is to the extreme, and the response to his truthfulness is also inconceivable. And therefore, that's why his teaching cannot be obstructed or destroyed. Cái chân lý của ngài dạy nó vô cùng tận, bởi vì cái cảm ứng cũng vô cùng tận luôn. Bởi vậy cái giáo lý, cái giáo huấn của ngài đó, nó không thể nào bị cản trở hoặc là phá hoại được. His Dharma body is permanently dwelling and cannot be destroyed. Vì thế cái pháp thân của ngài đó, nó thường trụ và không thể nào bị phá được. In particular,
In particular, this is the one thing that this Buddha's Dharma is special, that the demons cannot obstruct him at all. Cái pháp, cái giáo lý này của ngài đặc biệt, cái này đặc biệt của cái vị Phật này thôi đó, là cái giáo lý của ngài này, cái tuổi ma, những ma chúng không thể nào cản trở cái giáo lý của ngài. Ok, alright. 487. Sunbirth Buddha, Phật Nhật Sanh. This Buddha here appears in the world like the sun and uses his wisdom like the sun, as bright as the sun, to dispel all living beings, stupidity and darkness. Cái vị Phật này đó, xuất thế để làm cái gì? Để dùng cái trí huệ, ánh sáng trí huệ của ngài sáng ngời như là cái ánh sáng của mặt trời, được ví như ánh sáng mặt trời, để mà soi sáng tất cả chúng sanh và phá tan cái vô minh và cái đen tối của chúng sanh. So he uses, he relies on his wisdom's bright wisdom light. Đức Phật nhờ dựa vào cái ánh sáng của trí huệ của ngài, in order to enable living beings to bring forth goodness. Ngài dùng cái ánh sáng trí huệ của ngài để khiến chúng sanh sanh trưởng cái bản tính thiện, tâm thiện. Why should we use this too? Cũng phải chim tôi coi cái này cũng đỡ khổ. This is actually an actual light, isn't it? Yes, a wisdom light. And this wisdom light, when it shines on you, what it does, it dispels your negativity. Okay, and what remains is your goodness. That's why your goodness seeds are maturing. Cái ánh sáng của vị Phật là rất là đặc biệt. Ngài, ánh sáng của ngài đó chiếu vào chúng sanh thì khiến thì phá tan những cái xấu xa, những cái ác hiện của chúng sanh, và chỉ còn lại những cái chủng tử tốt. Thành ra bộ những chủng tử tốt nó nhiều hơn, và nó sanh sôi nảy nở. Tại cái người chúng sanh bộ nhiên trở thành thiện, lương thiện. Okay. And because of that, these living beings, because of this Buddhist light, they become good people. They lean towards goodness. Okay? Any questions? Tức là nói cách khác là cái trí huệ của vị Phật này là để khiến chúng sanh trở thành người tốt. So in summary, this Buddha's Dharma is very interesting. He doesn't speak a lot. He shines a light on us and turns us into good and decent people. He shines a light on evil people, they become good. Chiếu ánh sáng vào những người ác thiện, một những người rất là thành lương thiện. Isn't that wonderful? He saved the world a lot of grief because all he does is appear in the world like the sun, and he shines the wisdom light on all living beings, and all living beings become good. They stop harming each other. Thành cái pháp gì vậy hay lắm. Ngài xuất thế, ngài hiện ra như mặt trời vậy. Sau ngài soi sáng tất cả chúng sanh trở thành thiện, và họ không có hại nhau nữa. There's a net brightness Buddha, có vị Phật vọng minh. This Buddha here extends the teaching net to fish out living beings. Vị Phật này giống như là những người vớt cá vậy. Ngài dùng cái giáo lý của ngài như là cái lưới để mà vớt cá lên ra khỏi cái trần lạc, cái khổ sở của chúng sanh. So the Dharma doors are measureless like the net holes. Những pháp môn mà
Ngài dùng cái vòng, cái lưới đó là cái vòng đó là có nhiều cái lỗ, những cái lỗ đó là tượng trưng cho những cái pháp môn, cái vô tận pháp môn. And this the brightness from his teaching can obliterate living beings' stupidity and darkness. Và cái ánh sáng của cái giáo lý, của cái chân lý mà Ngài dạy có thể phá tan cái vô minh, cái màn vô minh và cái đen tối của chúng sanh. Okay. So he bestows the teaching, bởi vì Phật này giảng pháp, nói pháp, in order to help living beings attain understanding and clarity of mind. Thì Ngài giảng pháp để mà giúp chúng sanh sáng trí và hiểu được chân lý. And the dharma he used is is a result of his Buddha's wisdom in order to illuminate living beings' darkness. Cái pháp này dùng những pháp này dạy là truyền cho cái thế giới đó, các thế giới, các Phật độ là cái pháp để khiến cho chúng sanh soi sáng được cái sự đen tối trong tâm của họ. Okay. All right, 488. Shariputra, in a world below, Lion Buddha, well-known Buddha, famous light Buddha, Dharma Buddha, Dharma banner Buddha, Dharma maintaining Buddha, all Buddhas such as these, numberless as Ganges sands, each in his own country, brings forth a vast and long tongue that covers the 3,000 great thousand worlds and proclaims the sincere and true words. All you living beings should believe in the sutra, which all the Buddhas praise its inconceivable merit and virtue, and of which they are protective and mindful. 舍利弗，下方世界有世子佛、名闻佛、名光佛、达摩佛、法转佛、执法佛、如是等恒河沙数诸佛，各于其国，诸往常舌相，遍覆三界大千世界，说成实言，汝等众生，当信是正赞不可思议功德，一解诸佛所护念经. Này xá lợi Phật, thế giới phương dưới có Phật Sư Tử, Phật Danh Văn, Phật Danh Quang, Phật Đạt Ma, Phật Pháp Tràng, Phật Trì Pháp. Giống như vậy hằng hà sa số chư Phật, mỗi vị đều ở cõi nước của mình, hiện ra tướng lưỡi rộng dài trùm khắp cả tam thiên đại thiên thế giới. Nói lời thành thật như vậy, chúng sanh các ngươi và tin vào công đức khen ngợi không thể nghĩ bàn và kính được tất cả chư Phật hộ niệm này. We are on slide 491, tấm 491. The lower direction is this is a repetitive section. Now we go into the lower direction. We're almost at the end of the sixth direction. The lower direction has numberless worlds and numberless Buddhas who also praise the pure and perfect seven Dharma doors. Cái phương thứ năm là phương thứ năm là phía hạ phương phía dưới đó thì có vô tận thế giới, vô tận Phật trong những vô tận thế giới đó, họ cũng đều tán thán cái pháp môn tịnh độ viên độ này. It's water wheel. In the lower direction, the water wheel supports continents where living beings live. Cái phương hạ phương đó nó có và cái thủy luân, mà cái thủy luân đó, đây là trong mấy cái danh từ nói sẽ mình biết cái vui vui để biết về những cái khái niệm mà
ít người biết tới. So we're going to a little bit abstract concept, but it's important to be exposed to these things because the water wheel supports continents where living beings live. Thì những cái quả đất này mà chúng ta ở, thì ra ở dưới có một cái thủy luân để mặt đất chúng ta đang ở trên cái thủy luân. So our Earth, our continent is on top of the water wheel. Okay. And below the water wheel is the metal wheel. Rồi ở dưới cái thủy luân là một cái bánh xe bằng nước. And in below the water wheel, you have the metal wheel. Ở dưới đó có cái kim luân. Below the metal wheel, there is a wind wheel. Ở dưới kim luân thì có cái phong luân. And the wind and the metal wheels rub each other, creating the fire wheel. Cái phong với lại cái kim luân á, họ cọ sát nhau tạo ra cái hỏa luân ở giữa hai bên họ. So the fire wheel is created between them. So this world here, all the worlds are propped up, are suspended in the air by the wind wheel. Tất cả những cái cõi thế giới trong cái vũ trụ này nó đều nằm được một cái phong luân nó đẩy lên. And below the wind wheel there is a space wheel. Và ở dưới phong luân thì có gọi là không luân. Okay. And in fact, below the space wheel, dưới cái không luân, then you have the various realms, the formless realm, the form realm, the desire realm, the human realm, and so on. Okay. And they're upon layers of sexual worlds. Mỗi cái thế giới nó chồng chất lại nhau như vậy, khắp trong vũ trụ. Okay? Any questions? Don't try to understand. Just be exposed to the concept. Không cần phải hiểu, nghe mình biết là cái vũ trụ nó rộng hơn là mình tưởng tượng đâu. This concept, I'm introducing this concept to help you understand the cosmos, the universe is so broad, so big. That is beyond our imagination. Thì tôi giới thiệu những cái khái niệm này để giúp quý vị nới rộng cái tâm tư ra. Cái thế gian này, cái vũ trụ này nó rộng hơn quý vị có thể tưởng được, có thể thấy, có thể tưởng tượng được, có thể hiểu được. Thẳng ra, it's okay. It is way beyond our imagination, our comprehension. I can't comprehend. It is so. That's why the universe is so vast. That's why this concept of vastness is meant to help you realize that there's a lot more things that we don't know about, that you need to have a more open mind. Thành nói như vậy không phải để quý vị muốn hiểu, mà để quý vị nghe, để mà ý thức rằng là trong cái vũ trụ này, trong cuộc đời có rất nhiều chuyện mà chúng ta không thể thấy được, không thể là hiểu được. Thành ra cái tâm tư chúng ta phải cởi mở, chấp nhận có những cái mình không thể hiểu. So the purpose is to help you understand that there's so many things we don't understand. That's why it's so much more important to have an open mind. And mình phải nới rộng cái tâm này. Okay? Yes. You're not saying these wheels have physical form, are you? The actual wheels, yes. Yeah, physical form. Actual wheels. Just as the world's actual worlds. The humongous wheels. Each wheel props up the world. Okay, well, it's totally incomprehensible. Yeah, it's totally incomprehensible. It's so humongous. You can't even see where the Earth is. You know, the continents and all these
all the different components of a Buddha land, of a world. Can't even see it. It's a galaxy. Can't even see it. Below a galaxy, there are those wheels. That's how humongous those things are. And there are worlds among worlds like that. Sideways, on top of each other. Okay. Cái vũ trụ nó rộng vậy sao? Nó rộng không thể tưởng. Tâm tư chúng ta nó eo hẹp, cứ nghĩ của mình với cái thế giới, chứ còn có nhiều cái it's humongous. There's so much more you can ever conceive of. This is what the Buddha's wisdom, cái này trí huệ của Phật nói chúng ta thấy để biết là nó rộng không thể tưởng được. It's so much more than we can even imagine. Không thể tưởng tượng được. So there's a Buddha, Lion Buddha, có Phật sư tử. The name of the king, Lion King, is of the lion is the king of the Buddhas. With its roar, it can terrify the 100 animals. That's how the Chinese describe it. Theo cái truyền thống người Hoa thì người ta nói là sư tử là vua của cầm thú, và sư tử hống một cái thì tất cả thú vật khác đều sợ. And in fact, the Chinese would say that the Lion King, the lion is the king of animals, and with one of his roar, the 100 animals, other animals, are so terrified that their brains scattered, and the skull split and the brains scattered outside. That's how the Chinese describe it. That they're so terrified. It's as if their brain dead. Thành ra cái đó là người Hoa, ngày nay người Hoa nói là sư tử là vua của cầm thú, và một cái lời hống sư tử khiến cho tất cả loài thú khác kinh hãi đến độ giống như là chết điếng. Terrified. And likewise, the Buddha, whenever he speaks the Dharma, it's like the lion roaring. Đức Phật cũng vậy, ngài không khác những sư tử hống vậy. Khi mà ngài nói pháp là không khác những sư tử nó rống lên. Mỗi lần ngài nói pháp như vậy thì tất cả những tà ma ngoại đạo đều kinh khủng và tóc dựng đứng lên. So each time the Buddha speaks Dharma, then the externalists and the heavenly demons are frightened out of their wits, and to the point where the hair stand on their ends. There's such an expression, right? Hair stands on end. Hair stands on end. Thank you. Okay? And why are they frightened? Tại sao họ sợ? Even the externalists are rarely scared. Những người tà ma ngoại đạo ít khi mà sợ hãi. They don't fear a lot of things. Họ không sợ bao nhiêu thứ. The one they truly fear is, họ sợ cái gì? Huh? What are they afraid of? The unknown. Not the unknown. They're not afraid of the unknown. Dharma. They will destroy the unknown. Có người nói họ sợ chứ cái họ không biết. Thì tôi nói trả lời là họ không sợ, họ không biết đâu. Họ sẵn sàng đạp phá cái mà họ không biết. They are prepared to destroy what they don't know, or the unknown. What are they afraid of? You think? Các vị tưởng tượng như vậy. Apparently, you guys don't know a lot of externalists and demons. Rõ ràng quý vị ít người biết về tà ma ngoại đạo nữa. Không ai biết là họ sợ cái gì. What do you think they're afraid of? Well, it undercuts the whole basis for their existence, doesn't it? Dharma. Because their lives, the demon is built on wickedness, basically. Yeah. Right. And so this Dharma negates the value of wickedness. Right. And there's a
Họ sợ bị lộ cái chân tướng của họ. They're afraid that their true identities are revealed, that they are externalists, they are demons. Họ sợ họ bị người ta nhận ra họ là tà ma ngoại đạo. Okay? Họ rất sợ. That's what they're most frightened of. They're scared to be recognized as the bad guys. Họ sợ bị người ta nhận ra họ là người xấu. This is what evil people are afraid of. Cái người mà hiểm ác, cái sợ thì đó thôi. Cái sợ bị lộ cái chân tướng họ ra. They're afraid to be recognized. Okay? That's why they have to slander the Buddha Dharma so that people do not believe what the Buddha says. Bởi vậy họ phải phỉ báng cái Phật giáo để chúng sanh không tin cái lời của Phật giáo. You see that? Okay? Because in the Buddhist teaching, trong những lời Phật dạy, he describes in great details how the externalists, where externalists are wrong, and how the demons and the ghosts, what they look like. Nhưng trong lời Phật dạy, thì Phật mà nêu ra rất rõ ràng cái sự sai lầm của những cái sự hiểu biết, cái trí huệ của bên ngoài đạo, họ có nhiều cái sai lầm. Phật nêu ra cho thấy cái sai lầm chỗ nào. Và còn với tụi ma thì Phật, cái quỷ thì Phật giảng Bồ Tát một cách rất rõ ràng là cái hình tướng của tụi nó và tụi nó hoạt động. Not only the Buddhist teachings describe in great details the demons and the ghosts and spirits, they also tell you how they function, how they operate. And what's the most scary part to them. Cái đó là cái mà họ sợ nhất. So you can see why they're terrified. Right? Once we know, we recognize them, and once we understand how they operate, then they are no longer effective. Tại vì quý vị biết không, cái tụi tà ma ngoài đạo là tụi chuyên môn nó tới nó lừa gạt chúng ta để nó hại chúng ta. Một khi mà Đức Phật mà giảng ra để chúng ta có thể hiểu được cái cách nó gạt chúng ta chỗ nào và cái chân dung cho nó ra sao, cách nó gạt cái chỗ nó sai chỗ nào, thì làm sao nó không sợ, làm sao nó có thể hại chúng ta bây giờ. Tại nó chỉ sợ cái lời Phật dạy thôi. So they're terrified of the Buddhist teachings. They really are scared. Every time the Buddhist preaches the Dharma, they're frightened because they know that they are exposed. Thành mỗi lần Phật giảng thuyết pháp thì tà ma ngoài đạo thường thường rất là sợ, rất là sợ. Okay. And because of that, the demons and the externalists are trying non-stop to destroy Mahayana. Bởi vì vậy, cái tà ma ngoại đạo họ liên tục dùng tất cả cái khả năng và cái sức của họ để mà phá cái Phật giáo. Okay? Okay. And ultimately, it's not only about their appearances and their dharma, but you talk about at a lower level. These demons, externalists are misguided. Nói một cách mà thực tiễn hơn là bên tà ma ngoại đạo họ bị mê muội. And therefore, their problem is that they refuse to believe they are misguided. Cái vấn đề lớn nhất của họ là họ không tin và họ bị mê muội. And that's why
That's why they're afraid of the people who tell them the truth. The truth is that they're confused. Therefore they're frightened to hear that truth. Thành ra khi mà họ nghe cái sự thật trên Phật pháp họ nói là họ bị mê muội, họ rất là sợ về cái chuyện. Okay? Any questions, comments? Thắc mắc gì không? All right. Moving on. We'll be moving very quickly. We're flying through this now. We're on slide 493. Mình đi rất lẹ. Tấm 493 rồi. Yes? Okay. Well-known Buddha. Phật danh văn. He is well known throughout the Dharma realm. And the same thing as was explained before. Phật danh văn là nổi tiếng khắp tất cả pháp giới, giảng trước sơ rồi, trước rồi. Famous like Buddha, Phật danh quan. His light of wisdom is well known. Cái ánh sáng trí huệ ngài rất nhiều người thấy được và biết. And its wisdom light is comparable to the sunlight, and illuminate all the heaven, dispel darkness, and nurture the 10,000 things, and benefit all living beings. Thì cái trí huệ ánh sáng trí huệ của ngài giống như ánh sáng của mặt trời này, chiếu hết khắp tất cả ở dưới thiên hạ, và có thể đánh tan cái sự đen tối, trưởng dưỡng mọi vạn vật và làm lợi ích cho tất cả chúng sanh. For this particular Buddha, if you hear his name or see his light, nếu quý vị nghe được cái danh của ngài, thấy được ánh sáng của ngài, then you plant the seeds to become enlightened. Nghe cái tên của ngài, nghe thấy ánh sáng của ngài, trồng cái chủng tử để sau này đắc được giác ngộ. Okay, so here's his name again, famous like Buddha. I'm repeat it 3 times so that I plant more seeds for you, so that you get enlightened in the future. Tôi nhắc lại 3 lần, Phật danh qua, Phật danh qua, Phật danh qua. Bây giờ quý vị nghe, thì trồng chủng tử rồi sau này được đắc giác ngộ. I hope you become enlightened. You quickly become enlightened, and then you come back and help cross the rest of us over. Tôi hy vọng nghe những cái vị pháp, những vị Phật này, quý vị nghe và quý vị đắc được giải ngộ, sớm đắc giải ngộ, để mà trở về lại cứu độ tất cả chúng tôi. Don't forget about us. Once you become enlightened, don't forget about us, and come and save us. And yêu cầu quý vị đừng có quên, sau khi mà nổi tiếng mà thành Phật rồi, đừng có quên chúng tôi để cứu chúng tôi giùm. Okay? Alright, 494. Dharma Buddha, Phật Đạt Ma. Dharma has a meaning of pathway, or course, or track. Pháp ở đây có nghĩa là một con đường hoặc là cái đường rầy, enabling vehicles to follow and rely upon. Pháp là có con đường, cái đường rầy để cho những cái xe cộ có thể lưu thông và có thể lui tới. So this is the analogy that the Buddha Dharma is like pathways for Buddhas, for living beings to follow to the ultimate destination. Thì cái này nó dụ cho cái rằng Phật pháp là không khác gì những con đường để cho chúng sanh dùng để mà có thể đem họ tới cái mục tiêu của họ. Okay. It turns out, by the way, the destination here refers to wherever living beings wish to go. Quý vị có biết không? Khi mà nói chuyện về cái mục tiêu đó, là nói rất rộng, là cái mục tiêu nào quý vị muốn đi tới đều có thể dùng Phật pháp để tới đấy.
You can use the Buddhism to reach any of your goals. Meaning that you can reach, the externalist goal as well as demonic goal. You name it. It all contains, all inclusive. Tất cả cái chỗ nào đều muốn tới đều có ở trong Phật pháp này. Okay, so if you follow these courses, you follow this roadmap, then and these pathways, then you definitely will get to where you want to go. Chỉ cần đi theo những con đường đó tự động sẽ đến, right? It's about finding the right pathways to get where you want. In particular, he teaches about the 3 non-outflow studies that living beings can depend upon for practice to reach the shore of Nirvana. Nhất là cái đặc điểm của Phật pháp là dạy về cái tam vô lậu học để mà chúng sanh có thể dùng trong cái việc tu hành của họ để đắc được tới cái bờ của Niết Bàn. What are the 3 non-outflow studies? Cái tam vô lậu học là cái gì? It's one, Vinaya or precepts. Và vô học là thứ nhất là giới luật, tức là dạy về đạo đức. Number 2, Samadhi. Thứ nhì là định, dạy về định. Number 3 is wisdom. Thứ ba là huệ. All right. Okay. So when you name this name Buddha Dharma Buddha here, names is basically the names he uses the Dharma in his body, and therefore it's a place of reliance of all living beings. Trong cái trường hợp này thì Phật này ngài dùng cái thân này, những cái pháp làm thân để mà nơi nương tựa cho tất cả chúng sanh. Okay. 495. Dharma banner Buddha. Phật pháp tràng. Banner floats high and conspicuously. Tràng là có ý nghĩa là ở trên cao và trông rất là rõ ràng, dễ thấy. So has a connotation that when the Dharma he spoke of, có nghĩa là những cái pháp mà ngài nói, is far superior to all other dharmas. Những cái pháp mà ngài truyền, ngài dạy, nó cao siêu hơn tất cả những pháp khác. In particular, that Dharma he speaks is extremely obvious, extremely clear and ultimate. Nhất là cái pháp ngài dạy nó rất rõ ràng, không có gì mờ mịt, rất minh hiển và rốt ráo. Is a complete Dharma. Dạy pháp ngài dạy là vẹn toàn. Yes. That word is pronounced conspicuous. Conspicuous. Right, conspicuous. That's one syllable. S-P-I-C. Conspicuous. Did I say it wrong? You said conspicuous. Oh, I didn't say that. Okay. Conspicuous. I didn't say that when I sing it, but okay. Conspicuous. Okay. Conspicuous. Yeah. Okay, thank you. That's what I thought I said. Doesn't matter. Maybe I appreciate it. Maybe. It's okay. Please correct me if it is helpful. He established all sorts of dharmas. Ngài dạy đủ các loại, ban đủ các loại pháp. There's no 3 noble truths. Okay, there's only 4 noble truths and no 3 noble truths. You should have screamed when you see this. Biên trần đủ loại pháp. Chẳng hạn như tứ diệu đế, he spoke about the 4 noble truths, the 12 conditioned links,
12 thập nhị nhân duyên, the six paramitas, lục ba la mật, etc., which are superior and well known like high flying banners, và thù thắng và rất nhiều người biết, giống như là mấy cái tràng trên cao. And because of that, the three vehicles, the sages of the three vehicles, vì vậy, vì cái pháp của ngài, vì cái pháp của ngài cao siêu như vậy, giống như là cái pháp tràng, because his dharma is so superior and remarkable, that the three vehicles, the sages of the three vehicles, as well as the eightfold divisions of the gods and the dragons, and không phải tam thừa thánh nhân của những vị thánh nhân của tam thừa có nghĩa là nhị thừa là thiên thanh văn với là bích chi Phật. Cái nhóm thứ ba là Bồ Tát, thành những người A La Hán, bích chi Phật với Bồ Tát và tam thừa. So the three vehicles refers to the Arhats, Pratyeka, and the Bodhisattva practitioners. Và không phải riêng những thánh nhân trong tam thừa, mà còn những cái vị thiên long bát bộ, and humans, non-humans, và nhân hoặc là phi nhân. No one is none of them would not respect and admire his dharma. Tất cả họ, những cái chúng sanh này đều kính phục và ngưỡng mộ pháp. Yes. I had a question about Pratyeka Buddhas. Yes. It's like there's the teaching is that they study the 12 conditioned links. Yes. I'm also a little bit confused by that aspect. Like Pratyeka Buddha means solitary enlightened one, right? Or enlightened the conditions. Or enlightened conditions. Okay. So that they're not necessarily just practicing on their own. I mean, that's just one aspect of it. They usually practice on their own. That's how they attain enlightenment. They attain enlightenment by practicing on their own. What I wonder is why the 12 conditioned links is only paired with them when, like, you look at the Theravada or Hinayana practice now, they practice the Four Noble Truths and the 12 conditioned links. Both of those are very important parts of their path towards arhatship. No, the 12 conditioned links will bring you to Pratyeka Buddhahood. You will not, you don't get to arhatship through the 12 conditioned links. It's different pathway. The 12 conditions is a particular pathway for you to attain to become a Pratyeka Buddha. And the Noble Truth is one pathway for you to become an arhat. Two different pathways. One leads to Washington D.C., the other leads to Brussels, the capital of the European Union. It's different places. I guess then why is it that in the Theravada practice they view them both means to the same one goal? That's not accurate. Okay? They confuse things. There's no need to practice. If you want, your goal is to become an arhat. You don't want to practice the 12 conditioned links. Ông hỏi tại sao ông thắc mắc về cái chuyện mà ngài lấy ngài Bích Chi Phật, Bích Chi Phật là tu của mình, là tôi nói tu độc giác. Tôi nói không phải độc giác, thường thường mấy ngài tu của mình.
tu riêng của mình, không có tu chung người khác. The practical Buddha Dharma practice is that they isolate themselves. Họ phải tu một mình. Họ ngồi họ suy tư cái 12 nhân duyên, and they contemplate the 12 conditionings. Okay. So they cultivate, they contemplate these 12 conditionings, and they see things evolving, nature's evolving, the seasons change, and they make a connection that that's the result of the 12 conditionings. Thì họ, mấy cái bích chi Phật họ rút lui, họ tu riêng, họ rút lui vào cái chơi nơi hẻo lánh, họ tu riêng, thì họ nghiền ngẫm, họ nghiên cứu, họ suy ngẫm về cái 12 cái thập nhân duyên, rồi họ thấy họ ý thức rằng những cái họ thấy được phương hạ sư đông nó đổi mùa nó đổi, cái vạn vật nó đổi, và nó theo cái sự biến vận chuyển của 12 nhân duyên. So they see the middle connection of the seasonal changes, the changes that they observe as related to, as a manifestation of the 12 conditionings. And that's, they awaken to the truth behind the 12 conditionings that dictate these changes. Và khi mà họ quan sát cái sự cái sự thay đổi của mùa màng, thì họ mới thấy được là cái thập nhị nhân duyên là cái giáo lý ở sau sự thay biến chuyển đó. Và họ giác ngộ được, that they awaken to that principle of that truth. Họ thấy được cái tất cả vạn vật mà họ thấy được, họ quan sát được, nó vận chuyển theo cái 12 nhân duyên. Vì vậy mà họ giác. That's how they became enlightened. Okay? I don't believe you probably misquoted the Arhats, the Theravada teaching, because they practice basically. Most of them teach about the four stations of mindfulness. They teach about the four noble truths. They teach about the meditation, especially breath counting meditation. They teach about it. They don't. Very few of them teach about the 12 conditions. Very few. Is it all over the Pali Sutras, the Canon, the Gama? It's there, but they don't practice it. They don't contemplate it. It's a different dharma, but contemplate. It requires the proper dharma. It's a different pathway. It's there, but it's not utilized. It's just no differently from the fact in Mahayana we have the secret school, the tantras. We also have the chant. It's all there, part of the same canon. Doesn't mean practice. It just sits there pretty in the bookshelf. That's all it does. Okay? Ngoài tại sao sẽ có trong kinh điển Pali, tiếng Pali là có mấy cái pháp thập nhị nhân duyên. Tôi nói thì cái kinh điển nó có đầy đủ hết, nhưng đều đâu có nghĩa người ta tu cái pháp đó nữa. Giống như đại thừa mình có những cái kinh điển giảng về pháp Bồ Tát, về luật ba la mật, rồi giảng về thần chú, rồi giảng về luật này nọ. Chứ đâu có nghĩa là ai cũng tu, tất cả cùng tu những pháp hết. Okay. Any other questions? All right. 496. Dharma maintaining Buddha, Phật trì pháp. He exclusively upholds the Buddha Dharma. Cái vị này tu, pháp môn ngài tu, ngài chuyên môn hộ trì cái Phật pháp. He maintains it. Okay? He upholds all of the Buddha Dharma. Ngài hộ trì, ngài trì hết tất cả Phật pháp. Meaning he upholds Hinayana, Mahayana, subtle, secret Dharma to teach living beings according to their capacity. Ngài trì hết tất cả những cái pháp, những cái giáo lý, những cái Phật pháp. Gọi là tiểu thừa, đại thừa, đốn, mật,
để mà những cái pháp khác nhau đó để mà dạy tất cả chúng sanh tùy cái khả năng của họ. In particular, he wants to make sure that he passes on the teachings of like prior Buddhas to the future generation. Nhất là vị Phật này, mục tiêu của ngài, một những việc lớn quan trọng của ngài làm là ngài muốn truyền cái Phật pháp mà các vị Phật trong quá khứ đã dạy rồi, truyền lại cho đời sau. And so, because he has his vast repertoire of dharmas, he can transmit to living beings according to their potential. Vì ngài có vô lượng vô biên pháp môn mà có thể truyền lại cho chúng sanh tùy theo khả năng của họ. And that's why he is able to help cross over countless living beings. Vì vậy ngài có thể giúp vô lượng vô biên chúng sanh đắc được giải thoát. Okay. Any question? Ai thắc mắc gì không? 497. 497. Shariputra, in the world above, pure sound Buddha, constellation king Buddha, superior fragrance Buddha, fragrant light Buddha, great blazing shoulders Buddha, vari-colored jewels adorned body Buddha, Sala tree king Buddha, jewel flower virtue Buddha, discerning all meanings Buddha, like Sumeru mountain Buddha, all Buddhas such as these, numberless as Ganges sands, each in its own country. There's a country missing here, right? In his own country, brings forth a vast and long tongue that covers the 3,000 great thousand worlds and proclaims his sincere and true words. All you living beings should believe in this sutra, in which all the Buddhas praise its inconceivable merit and virtue, and of which they are protective and mindful. Sơ ly phủ, 上方世界有梵音佛、素王佛、香上佛、香光佛、大愿见佛、杂色宝华严生佛、娑罗树王佛、宝华德佛、坚仪阶义佛、如须弥山佛、须弥山佛、如是等恒河沙数诸佛、恶语及果、诸往常舌相、遍覆三界大千世界，说成实言，汝等众生，当信是正在不可思议功德，一劫诸佛所护念经。Này xá lời Phật, ở thế giới phương trên có Phật Phản Âm, Phật Tú Vương, Phật Hương Thượng, Phật Hương Quan, Phật Đại Diện Kiên, Phật Tạp Sắc Bảo Hoa Nghiêm Thân, Phật Ta La Thọ Vương, Phật Bảo Hoa Đức, Phật Kiến Nhất Thiết Nghĩa, Phật Tu Di Sơn. Giống như vậy hằng hà sa số chư Phật, mỗi vị đều ở cõi nước của mình, hiện ra tướng lưỡi rộng dài, trùng khắp cả tam thiên đại thiên thế giới, nói lời thành thật như vậy. Chúng sanh các ngươi phải tin vào công đức sanh luật công thể nhĩ bàn và kính được tất cả chư Phật hộ niệm này. I'm on slide 500, tấm thứ 500. In upper directions, there are layers upon layers of worlds, like in a lower direction. Thì trong cái phương phía trên á, hướng phía trên á, thì có nhiều tầng lớp của cái thế giới, giống như hồi nãy mô tả ở cái phương dưới đó, chồng chất lên nhau.
And beyond the heavens are the triple realms, or are the wheels of space, wind, fire, metal, water. And ở trên cái phía trên của các cái cõi của cái tam thế đấy, các cõi trời đấy, thì có những cái bánh xe của không trung, của gọi là không luân, phong luân, hỏa luân, kim luân và thủy luân. And therefore, there are numberless worlds where there are numberless Buddhas who are praising Shakyamuni Buddha in this sutra. Có vô lượng vô biên thế giới Phật các vô lượng vô biên thế giới đang tán thán Đức Phật Thích Ca Mâu Ni và cái kinh này. There's a question. I'm on slide 501. There's a question that says, all directions have Pure Lands. Why praise only the Western bliss Pure Land? Câu hỏi là phương nào cũng có vô lượng vô biên tịnh độ, mà tại sao chỉ là tán thán cái Tây phương tịnh độ thôi? The answer is that this is a silly question. Cái câu hỏi này nó hơi vô duyên một tí. Because if we were to praise the Eastern Pure Land, you too complain about why we are praising the Eastern Pure Land. Thì cái vị tổ sư mới trả lời, hỏi ngược lại, nói là nếu như mà tôi mà tán thán là nếu mà chúng tôi kinh mà tán thán là cái tịnh độ phương Đông á, thì quý vị sẽ cũng than phiền luôn. And I added, you're discriminating too much. Quý vị suy nghĩ hơi nhiều thì okay. Stop discriminating. Bớt suy nghĩ một tí. Okay, any questions? Another question. Có một câu hỏi khác. If no one asks question, there's another question that pops up. We're on slide 502, 502. The question is, why not praise all the Pure Lands in the Dharma realm? Bây giờ hỏi một cái khía cạnh khác, nói tại sao không có tán thán tất cả những tịnh độ trong cái pháp vũ trụ này. And the answer that the patriarchs came up with, các vị tổ sư mới trả lời. The reason we only praise, the Buddhas only praise the Western bliss Pure Land, cái lý do mà tất cả Phật, tất cả vị Phật trong cái vũ trụ này đều tán thán Tây phương cực lạc và ngài A Di Đà Phật. All the Buddhas in this Dharma realm praise Amitabha Buddha and his Pure Land. Why is that? For three reasons. To make it easier for the first initiated to more easily identify with this particular Dharma door. Nhỏ đầu tiên đấy là để giúp cho những người mà mới hiểu Phật pháp, mới hiểu về cái pháp môn tịnh độ này, họ có thể dễ dàng tin tưởng vào và hiểu về pháp môn tịnh độ. Number two, thứ nhì, the Buddhas can only cross over with those with whom he has conditions. Lý do thứ nhì là tất cả chư Phật chỉ có thể độ những chúng sanh họ có duyên thôi. If condition exists, nếu duyên mà có, okay, then they will appreciate the kindness and the virtues, find them to be broad and profound. Thì chúng sanh mà người có duyên á, sẽ thấy rằng là cái ân đức của Phật á, nó rất là quảng đại. And then the Buddha can then use all sorts of teachings
to enable people to get excited and believe and enter into the Buddha Dharma. Các ngài sẽ dùng những cái đủ cái loại cách giáo lý để mà khiến cho chúng sanh thích thú và tin tưởng và đi thâm nhập vào Phật giáo. And also his preaching, và hơn nữa quý vị không biết chuyện này nữa, là thường quý vị không biết. When you listen to the Dharma, quý vị nghe pháp, it has a function. Nghe chúng ta nghe những cái lời pháp giáo lý như vậy thì khiến cho những cái chủng tử mà trong quá khứ mình trồng chủng tử, và cũng khiến cho chủng tử mà đã trồng trong quá khứ nó thành thục, nó chín. So when you listen to the Dharma, it serves as dual purpose. Okay? It's able to help us plant seeds, Mahayana seeds. At the same time, it also activates the past Mahayana seeds that we already have. Okay. For example, for us to be able to be here together and investigate this particular Dharma here, Pure Land Dharma here, I can assure you, it's my belief that many of you, even though there aren't many of you here today, but many of you who happen to hear this particular Dharma door here from me, that we have conditions together before. And that's why we are here. I'm here to reactivate those prior seeds that we planted together. Chúng ta đã từng trồng chủng tử, cái đại thừa, chủng tử tịnh độ từ lâu rồi, đã nhiều kiếp rồi. Ngày hôm nay, Kim đưa tới để tôi giúp chúng ta tiếp tục trồng những chủng tử đó, và tôi giúp quý vị khai động những cái chủng tử cũ để cho nó chín, cho nó sớm, để quý vị thành Phật sớm. Okay, to help you activate those seeds in the past. Okay. And furthermore, it also the Buddhists can also help us free us from the obstructions and coverings of the heavenly demons. Nhất là cái pháp của cái Phật pháp có thể giúp chúng ta trốn thoát được cái sự che đậy của cái tuổi thiên ma, và có thể thể hội được cái giáo lý và khai mở như vậy. And finally can help us experience and awaken to experience and penetrate the teaching and open our wisdom. Okay, that's a reason number 2. Number 3, lý do thứ 3. Conditions pervade the Dharma realm. Là cái duyên á, nó áp dụng cho khắp tất cả vũ trụ. Okay. When one person resides, okay, then everyone resides. Một chúng sanh mà niệm Phật thì tất cả chúng sanh niệm Phật. This is a bit profound. Okay. Just listen carefully. Nghe cho kỹ. Hơi khó hiểu tí, để quý vị nghe cho kỹ. Okay. And one is born, and everything is born. Một chúng sanh sinh ra thì tất cả chúng sanh sinh ra. One incense, one flower, một cái nén hương, một cái hoa. One sound, one form, một cái âm thanh, một cái sắc hình.
up to including to receive and to repent, to transmit and to make a prediction, cho đến khi bao gồm cả luôn cái thọ, cái sám hối, cái truyền pháp, giống như là thọ ký, thọ ký, or the rubbing of the crowns, hoặc là dùng cái tay mà quán lạnh chúng ta, thoa cái đầu chúng ta. All the 10 directions and the 3 times, thập phương tam thế. Nothing is excluded. Không có cái gì mà nó không bao gồm, không bao dung cả. And therefore, this praises has a process of creating and nurturing and accomplishing the conditions, causes and conditions. Và như vậy nó có cái công dụng là nó thành thục tất cả cái nhân duyên. And that's why this is called the arisal of conditions in the Dharma. Bởi vậy nó được gọi rằng cái này, cái pháp môn có thể được gọi là cái duyên khởi pháp giới. Because it basically means that the conditions pervades all the Dharma. Nói tóm lại là tất cả những cái nhân duyên này nó có khắp cùng tận tất cả pháp giới. Okay. Meaning, what does it mean? Conditions pervade Dharma. Để tôi giảng cái phần thứ ba này sơ cho quý vị nghe. Basically, it means that it's a lot broader than you think. Your view is too limited. All the conditions are applicable to throughout Dharma. Tại cái tâm chúng ta hơi eo hẹp, chúng ta chỉ lo những cái mà chúng ta thấy thôi, chúng ta biết thôi, không biết rằng đó những cái nhân duyên này nó áp dụng cho khắp tất cả pháp giới. Không có sự phân biệt. There's no discrimination. For those who have shallow roots, they should focus on the West, Western Bliss Pure Land. Những cái người mà căn cơ không được cao đó, căn cơ hơi cuồn đó, thì nên chỉ cần quyết tâm mà vãng sanh Tây phương cực lạc là đủ rồi. Okay? Those of us who are not very sharp, we can simply aspire for rebirth to the Western Bliss Pure Land. That's good enough. That's all we need to do. Cái người căn cơ thấp á, chỉ cần cầu vãng sanh Tây phương cực lạc là đủ rồi. Okay, that includes me. I see people looking at each other. Yeah, that's you and me too. Okay, I aspire to be reborn in the Western Bliss Pure Land myself. Tôi cũng vậy, tôi chỉ xin cầu được Tây phương cực lạc thôi. So I belong to the shallow roots group. Okay. For those who have short roots, có những người căn cơ cao hơn. Okay. Then there's no need to renounce the Western Bliss Pure Land, and go and seek much more Pure Lands, more perfect, more better, or many more Pure Lands. Nên cái vì những người mà căn cơ cao đó thì đừng nói là cũng không nên coi thường cái Tây phương cực lạc, mà nói là chắc chắn phải có căn cơ tôi là cao, là tôi phải có những cái trình độ nào còn xứng đáng cho tôi hơn. Chứ còn mấy tụi cù lần như ông thầy Tịnh Hóa đó, chỉ thích tới cái Tây phương cực lạc, tôi không tới đó đâu. Please don't think that because a shallow root person like Master Yung Hoa, like here, who wishes to go Western Bliss Pure Land, and you have superior roots, therefore you don't deign to go to Western Bliss Pure Land. You want to seek much better pastures somewhere else in the Dharma realm. Yes? But that Pure Land accommodates all levels of beings anyway.
You can't be too high to be going there. You know, you can't be looking down on it because Yes, it's true. The funny thing here is that by the way, finally I said, don't discriminate so much. Okay? Because he's discriminating between Pure Lands. That's what the bottom line is. right. He's saying, you know, why are you praising the Pure Land and why not the other Pure Land? So he basically says many Pure Lands. Why wasn't this Pure Land? And so the answer, bottom line is, don't discriminate so much. Okay. With that kind of mindset, it's very hard for you even to get to obtain rebirth. Never mind by any Pure Land at all. To tell you the truth. Thành thật trả lời quý vị là những cái người mà cứ than nói là cái chê này chê nọ, chỉ trích người này chỉ trích người nọ, chỉ trích là tại sao ông thầy này ông Phật này chỉ tán thán mấy vị Phật thật là sáu lục phương này chỉ tán thán, có Tây phương cực lạc cũng chỉ tán thán những trình độ khác. Thì cái tâm tư những người mà chuyên môn phân biệt như vậy thì họ tâm hơi quá phân biệt. Chính cái bản thân vì cái tâm đó, bản thân họ rất khó mà đắc được bản sanh. Chứ đừng nói tìm bản sanh từ Tây phương cực lạc. In fact, you see, when you discern between the sharp roots versus the dull roots, thì ra khi mà nói về cái căn cơ thấp và căn cơ cao, let me tell you, those who consider themselves to be superior roots, they will not frequent the places where the dull roots hang out. Let's face it. That's why they need to include a dharma to tell them, hey, don't think that you're so superior that the West is only for Western bliss Pure Land is for lower roots, and therefore you will not belong, you're not fitted. Okay? The Buddhas find themselves having to justify that they're superior roots. Nói chuyện khác với vị và cái cương vị người thầy mới thấy cái chuyện này rất thường xuyên. I see it happen a lot too often. Like for example, I see people say, I'm a superior root, therefore I practice chant. I don't practice Pure Land. Pure Land is for inferior people. Giống như tôi, những vị thầy tôi gặp nhiều người tôi nói là có nhiều người nói tôi là căn cơ tôi cao, tôi thông minh, tôi học giỏi, tôi là người tài ba, thành ra tôi chỉ tu thiền thôi, tôi tu Tịnh Độ Tông, Đại Tịnh Độ Tông là chỉ cho người căn cơ thấp thôi, hạ cơ thôi. Thành vậy Đức Phật cũng mấy tổ sư thấy chuyện thông thường, thành nói cho quý vị biết, mới trả lời nói là quý vị đừng có nghĩ người thường cắn, thành ra coi là cái Tây phương cực lạc là chỉ cái chỗ cho hạ căn thôi, và đi kiếm mấy cái trình độ khác nó ngon lành hơn, không có trình độ ngon lành hơn. The fact of the matter is, no other Pure Land is better than Western bliss Pure Land. Okay. Any questions? Yeah, there's a lot more in Chinese, but we can just suffices to say, don't discriminate so much. I mean, the patriarchs will explain a lot more. They say like, in the patriarch, the particular section here, they explain that you ought to know the Western bliss Pure Land is basically a provisional teaching. Thực ra mấy tổ sư nói nhiều hơn một tí, mà tôi nói sơ cho quý vị nghe. Là các ngài nói là quý vị biết không? Cái Tây phương cực lạc chỉ là một cái phương tiện thôi. It's only an expedient. That's all there is to it. Quý vị biết không? Cái Tây phương cực lạc, cái bản sanh về Tây phương cực lạc chỉ là một cái phương tiện thôi để dạy quý vị thôi. It's only an expedient to teach you. Okay? But it's because the living beings like to discriminate and are attached emotionally. Tại vì chúng sanh đó, đa số chúng sanh đó, thích phân biệt và có chấp trước, nặng cái tính tình chấp trước, cái tình cảm, chấp trước về cái tình cảm. Living beings are attached emotionally. Okay.
And that's why they should renounce all these attachments and realize that they should not discriminate so much. Thành ra chư tổ mới dạy rằng bớt cái phân biệt đi, bớt cái chấp trước đi, thì như vậy nó dễ vãng sanh. Okay? Questions or comments? Yes. Well, it's so hard not to discriminate. We're so worldly that it's so hard not to do that. You have to work on it every moment. Yeah. Sao người nói là khó mà không phân biệt được. Làm sao mà không phân biệt được? Tại cái thế giới này nó dựa trên sự phân biệt. This is the way of the world, isn't it? We thrive on discrimination. We train to discriminate. We train our mind to discriminate. Mình đi học hỏi, tìm học vấn để mà phân biệt, để mà so sánh. Okay. So, what to do? Làm sao bây giờ? What do you do? We are expected to discriminate. Nếu ở trong cái cõi này mà không phân biệt, mà sao mà ở được? How can you possibly exist here if you don't discriminate? Làm sao bây giờ? You cannot stop discriminating, but you should not discriminate when you don't need to. That's the advice. That's the approach. Cái xứ này đó, cái cõi ta bà này mình không phân biệt cũng được. Nhưng điều cái quan trọng mà Đức Phật dạy là không phải cái vị không thể phân biệt. Đức Phật dạy thì chúng ta lúc mà không cần phân biệt thì đừng có phân biệt. So every time I start doing it, I don't need to. How do you minimize your discrimination? Làm sao mình bớt phân biệt bây giờ? How do you do that? Of course, we know that we should try to not discriminate, to discriminate less. So what do you cut out? Cái Phật pháp dạy sao? Làm sao mình biết bớt cái phân biệt? Làm sao để mình bớt phân biệt bây giờ? You cross your legs, xếp bằng. Okay. What you do when you don't cross your legs? Có những người mà xếp bằng không được thì sao? Làm sao mà bớt phân biệt bây giờ? Yeah. Thomas, how do you discriminate less? Eugene, sao ya? How do you discriminate less? How do you discriminate less? You recite Buddha's name, niệm Phật, tụng chú. Yeah. You discriminate. There's one discrimination that's inherent in all of us. Khi chúng ta phân biệt đó, chúng ta phân biệt có một cái mà cái căn bản của sự phân biệt ở chỗ này. We discriminate between self and others. Mình phân biệt giữa ngã với tham. Right? That's what we do. We say, that's Charlie. And Charlie is this guy's dog. It's not mine. That's what people think. As soon as you see it, it's a discrimination right away. Mình nhìn tới, mình nói, đây là cái con chó này của ông kia, chứ không phải con chó của tôi. So there's a constant discrimination between you and the rest. Chúng ta phân biệt chúng ta là chuyên môn giữa cá nhân chúng ta với tất cả còn lại. Agree? Quý vị đồng ý không? Does it ring a bell? Does it sound familiar? Huh? Yeah, of course.
That's at the lower level of most discrimination. It's always me and others. Cái mà phần lớn chúng ta không thoát được là cái phân biệt vi học, cái thấp, cái tầng lớp là thấp nhất là giữa ta với lại chúng sanh. Us against others. Okay? So then in order for us to reduce discrimination, then we can start by discriminating less about others. How is that? Chúng ta có thể bớt cái phân biệt bằng cách là bớt phân biệt cái của kẻ khác. Does it make sense to you or not? Why do you have to discern this Charlie belongs to him and it belongs to someone else? It seems to me it's such a waste of time. It's totally. Not be a damn business, right? Let's face it. You keep on looking outside. Cái gì chứ muốn chạy ra ngoài. Yeah. You always go outside. You go inside. That's how you discriminate less. So bottom line is that if you agree with me there's a constant discrimination in self and others, and you start by discriminating less about others, then you go inside instead of going outside. And you ta vào trong khi mình chạy ra ngoài. What does it mean going inside? If it doesn't concern us, act dumb and deaf. Nếu như không phải chuyện chúng ta thì mình làm lơ. Right? I know somebody sent me email, said some of my friend needs help. I didn't read the email because I was so busy this morning. And, I have someone needs help. And I go again. And my first reaction is, it seems like it's the self and others here. Okay, are they asking for help? If they don't ask for help, you don't. Is it clear? If they don't ask for help, we cannot help. That's help. That's inside and outside right there. That's one way for you to stop meddling, to stop. That's the barrier. That is, unless they initiate the request, you cannot. That reduces discrimination right there. Does it make sense to you? Yeah. Thành ra tôi nói nếu người ta yêu cầu mình mới giúp được, là không yêu cầu mình chịu. Cái đó mình biết bớt cái phân biệt giữa người ta sẽ ở chỗ đó. Người ta ở ngoài, người ta phải vào trong này, người ta yêu cầu mình đừng người ta. So you don't discriminate. You ignore them until you get inside. Okay. And that's so fundamentally the Buddha Dharma is goes back to the same core concept of do not go outside of yourself. That's how you reduce your discrimination. Thành ra cái Phật pháp nó rõ ràng, nó luôn nó tới mình khuyên một chuyện, rồi đừng có chạy ra ngoài. Okay, you look outside. You look at people. You look at, oh, this is wrong, this is right, and you discriminate. Cái gì nhìn ra, cái gì phân biệt ra. Yes. Well, it's just a few words, but it's a really big concept. About not meddling, because in American culture, especially Christian-dominated thinking, is you go looking for people to help. You help everybody. You do things. You go take meals in the jail. You do all kinds of things, without being asked. You go and help, and that's considered a big value. Is going out to help people without them requesting help. I'm glad you asked. You brought it up. Nói là cái văn hóa người Tây phương là có quan niệm là mình phải giúp người khác, có nghĩa là mình vào tù ngục, mình giúp người tù nhân, mình tới giúp những cái người cần giúp đỡ của mình. Okay. Đó là cái quan niệm rất là quan trọng về cái văn hóa người Tây phương. There's nothing wrong with helping others.
Okay, it's a good thing to do. Mình giúp người khác rất là tốt. Okay. Let me address that now. There are two issues. It's okay to help others. I mean, we're not against, Buddhism is not against helping others. Phật giáo không có chống đối lại cái chuyện giúp đỡ người khác. Okay. In fact, the Bodhisattva's conduct is to help others. Thực ra cái việc của người Bồ Tát làm là giúp người khác. So fundamentally, that's what the Bodhisattvas do, help others. Anh người Bồ Tát đi giúp người khác. Okay. Does it mean you should help others? Có nghĩa mình nên giúp người khác là không? Does it mean you should help others? I would say it does mean that. My reaction, my advice is that hold off on helping others until you know they are actually really helping others. Okay. That you can really help others. That's my advice. Thành tôi xin nhắc trả lời quý vị rằng là thấy là tôi không chê bai chuyện giúp đỡ người khác. Rồi tôi khuyên là tại vì đó cái hành động của cái đường Bồ Tát đạo. Nhưng đều tôi khuyên cái người quý vị nên cẩn thận chỉ giúp người khác khi mình biết cách giúp người khác. There's a problem here. Let's say you see your loved one. Let's say you see your child taking a wrong path. Chẳng hạn như quý vị có chuyện, mình không nói chuyện mình trừu tượng đâu, chuyện thực tế nè. Mình nói là mình tha, ngã với tha. Vì mình nói chuyện, làm gì nói là giờ mình ngồi đây, mình thấy con của mình nó đi trật đường. You see your child is going down the wrong path. What do you do? Quý vị làm gì bây giờ? Intervene like crazy. You intervene like crazy. You chạy, you la. Over here. Mình giơ tay nhảy tưng nó này, con phía này tới đây, mẹ ở đây nè. You say, hey daughter, I'm here. Your mother is here. Come here, girl. Right? That's what everyone does. Yeah. Is it good or bad? Tốt hay là xấu? It depends. Như gì nhớ mày sự thuê của tôi. Nó phải hẳn nghe nó cần nó có đúng là sao? You know she's wrong. 如果从那个干涉他来讲，那是错的。如果说是我们为了他好，把他纠正过来，我们觉得是对的。So what is your position? She's straddling. He said, from two perspectives. One side, she feels that if intervention is wrong, but from her perspective, if she feels that she can, that she's concerned for your loved one is okay. So she's straddling. You have to choose one. 你是要选择一个，不可以 straddle. What's straddle in Chinese? 不过如果说我们看到已经是错了，我们心里边呢一定要纠正它。不纠正的时候，心里过不去。Now you're talking. That's what he's talking about. He says, you meddle like crazy. You're not going to sit there and say, it's your life. I can't do anything about it, right? How can you possibly sit there and say it's your life? I cannot do anything. Huh? Could you? Could anyone? Could anyone who can raise your hand says, it's your life. I am not going to meddle. Raise your hand. It takes a long time for that. But you finally learn that. I say you're wrong. Tôi trả lời cái vì sai. Are you saying we shouldn't meddle? It's none of your damn business.
I'm very consistent with my Buddhist principle. Tôi là theo cương vị Phật giáo tôi rất rõ ràng. Tôi nói cái vì sao? Tại tôi nói là không phải chuyện cái gì. Tôi không chạy ra ngoài. Don't go outside. I just told you not to go outside. Why are you doing going outside? So all my talk for 2 hours is amounts of beans. Can't help it. Đã nói cái gì không được chạy ra ngoài thì vẫn chạy ra ngoài như thường. It's not your problem. It's your child's problem, not your problem. Yes. At what age does it become? Okay. We're coming to that. We're going there. Okay. If it's underage, it's your problem. Okay. But if they're mature already, it's no longer your problem. Nếu như nó còn nhỏ tuổi là chuyện của mình. Còn nó là trưởng thành rồi cũng phải chuyện của mình. Okay? Tex has a hard time with that. Ông nhà đánh ông hơi khó chịu một tí. It's your person, your loved one. How can you say it's your business, not mine? You tell me. How come? I can't. You meddling. You are meddling when you are not asked. You're violating the primary directive of Captain James T. Kirk. You will not meddle into the culture of the country that you go and explore. It's a prime directive. You get it? Keeps telling us the same thing over and over. You don't meddle. This is what we do. When you cultivate, you really believe that you are cultivating, then you learn not to meddle. You have to wait until they ask, then you meddle. Mình phải đợi họ hỏi mình can thiệp. Doesn't take long. Instead of opening your mouth before they ask, you come over and say, hey, how's it going? Does it hurt? That's all you have to do. You see, I get around the problem right away. But why is it important? Why do I have to trick them into doing that? You want to make sure they are receptive to you before you meddle. You understand? Yeah. You make the same mistake. You jump in and say, hey, over here. You know, Dad is here. This is where it's good for you. He says, none of your damn business. If you do that before they ask you, I'm gonna go. Will they pay you? Will they pay attention to you? Will they take you seriously? Chances are that they will not. Unfortunately. Because you're meddling. Yeah, unfortunately not. Quý vị hiểu không? Lý do mà tôi khuyên quý vị khoan can thiệp cái đã. Tôi có đâu cấm quý vị can thiệp. Tôi nói quý vị khoan can thiệp. Tại vì phải đợi cho nó hỏi mình đã, mình mới can thiệp. Tại nếu mình can thiệp sớm á, mình chọc nó vậy. Nó không nghe lời mình. Nó không listen to us anymore. This is what I see the mistake being repeated over and over and over again. Yeah. I know what's best for you. I know you're wrong. Will you listen to me, damn it? That's all everyone says, especially the fathers. Yeah. Right? Yeah. And you violate the primary directive you met without being asked. And therefore, your meddling is unsuccessful. It's destructive. Become destructive. They'll do it out of spite then. They will do it out of spite. They say, it's my life, it's my way, I don't care. Okay? Yep. Anyway, I stop right here because my time is right 2 hours on the nose. Any final question before I close it? Hết giờ rồi.
Yes. Thomas always manages to ask me a question last minute. I sort of tell him, what he... Yes, I'm kidding, of course. I was wondering about, like you were saying earlier, if there's really no end to falseness, or there's no end to ignorance. I think it says in the Amitabha Sutra. To some extent, when we always talk about, or even just the word ignorance has such a negative connotation, and we talk about trying to end ignorance. Like, if you put such a negative judgment on these things, which are basically facts of life that ultimately are never going to end, like, so you kind of set yourself up to view something negatively when it's kind of unavoidable. Why are you so fatalistic? And this is a intellectual question, and it's a kind of debate question that's nonsense, because it's not about being negative. It's about pointing out to you the truth. The fact is that we're confused, we're ignorant. Until we are willing to face that fact, we're not going to be able to deal with it effectively. Okay? You have to call a spade a spade. It is ignorant. It's nothing else but ignorant. Why do you have to master something else? It is ignorance. It is very undesirable. And you have to be aware of it. And the more you become aware, the more you're aware of your various aspects of your ignorance, the more you are willing to end it. Why do you have to disguise it? Is something else more pleasant or less unpleasant? You're discriminating against. Okay? The Buddha calls it by its accurate name. It's ignorance. It's nothing else but ignorance. That's what it is. And opposite is enlightenment. It is darkness. Opposite is brightness. All right? If there was no ignorance, there'd be no living beings, there'd be no Buddhas. I don't understand the question. I mean, it all comes as a package. I don't know, I'm just wondering whether you can just take a slightly different attitude towards it. What for? It's not about attitude. It's about spelling out, giving you the facts that you know about that, and you resolve to do something about it. That's what the purpose is. It's not about being pleasant. It's about being factual. Okay? It's not easy. Your point is well taken, because when you speak the facts, people are offended by that. Yes, there's a drawback on that. But because people are offended does not mean we should be afraid. You see, you understand that? Okay. It's very important to understand this thing. You cannot compromise your value system because you're afraid that your value system is not well received. You cannot compromise the truth by calling it by a lesser name because it makes it more acceptable. No, it doesn't work like that. Okay? You have to stand steadfast, adhere to your principles, and not compromise. You have to adhere to the truth and be willing to pay the price for speaking the truth and sticking to those principles. And that is cultivation.
it's not meant for everyone. There's a time where we need to do that. Because otherwise, you lack principles, you lack faith. Okay? But it's never intention, the intention is never to attenuate it so that it becomes more easily, more palpable, more digestible. It's never like that. The Buddha, when he teaches, is always about the truth. He never says, this is suffering. He doesn't say, this is unpleasantry. It's unpleasantness. You notice that? In the Buddhist teaching, the first teaching the Buddha taught is that this is suffering. He doesn't say, this is unpleasant. Or he says, sometimes not what you want. He says, it's suffering. There's no other way to describe it. The truth is suffering. And the people who hear suffering says, my goodness, why are these Buddhists so pessimistic? They always talk about suffering. They talk about unpleasant things. Why can't they talk about love? Why can't they talk about friendship? Why can't they talk about loyalty? Why can't they talk about the good things in life? I have a bad day enough. Why do I have to listen to all this negative stuff? Because it's true. Okay? That's my personal preference, by the way. I'd rather speak the truth. I'd rather stick to the principles. When you do that, you have to be prepared to pay the price. Okay? For example, I frown at... I told myself when I first started, I told myself that when I preach the Dharma, how am I going to preach it? Do I tell them the way I learned it, the way I see it? This is the way when I first started. I asked myself, I said, when I begin to speak the Dharma, explain Dharma, do I explain it in a way that's to the Caucasian, in a way that is more easily accepted to them? Or do I explain it the way I learned, the truth I learned from my teachers? I have that option. I have the option of softening the blow so that it's more more easily accepted. And finally, when I started teaching, I chose to speak the plain truth. I want to soften because I watched all the patriarchs, all the bodhisattvas, and all the Buddhas. They spoke the truth. And I found that to be refreshing. I'd rather offend you. I'd rather lose you as a friend right now. But I'd rather you attack me. I'd rather you try to kill me. But I'm telling you the truth. Because if you succeed in killing me, destroying me, in 10 more lifetimes, you realize I tell you the truth. I'm willing to pay that price. Because I need to be truthful to my beliefs, to my faith. Okay? Each person is different, Thomas. There are teachers who choose to the easy way. They talk about love, they talk about things that people want to hear. And there are a lot of people like that already. I don't need to be like that. You know? I don't worry about having a lot of people believe or accept what I say. Okay? I want to talk about the truth that will be unchanging. So that right now maybe only 5 people hear it and want to hear it. Next year it'll be 5 more. In 10 years it'll be 50 people, 50 more people. But the truth over time accumulates. It will be unchanging. It will be helping those
truly help those people. Because I do not want to mislead you as a teacher. Okay? If I'm not willing to mislead you, then I must be willing, I must be prepared to pay the price for my daring to tell you the truth, my daring to stand by the principles. And that's why I chose not to compromise my value system. That's all. It's a matter of personal choice. You all have to make the same personal, make that choice yourself. Okay? I'm not telling you must do it the way I do. I'm just only sharing with you my beliefs, my faith, and my choice. That's all. Of course, you personally, you can do it. You soften the blow, make it easy for people, and there's time for you that you can do that. Okay? But my time right now, as a Dharma speaker, as a Dharma master, I tell you what I know. That's how I choose to live my life. Okay. Any other questions? I thắc mắc gì khác nữa không? I think mostly understand the English part, so I don't need to translate that to Vietnamese. All right, let's stop here today. Rồi chúng ta ngừng lại ở đây. Moving very well. We did 20, so we should have 3-4 more weeks to be over. Okay, là hồi hướng công đức. May these merits and virtues adorn the Buddha's spirit. We may the fortimes of kindness alone, his we will pass below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi.